Sau khoảng thời gian dài chờ đợi, đến mức phải sang tận server nước ngoài fake IP các kiểu, thì các game thủ mobile nước nhà cũng đã được trải nghiệm phiên bản Call of Duty Mobile dành riêng cho thị trường Việt Nam. Giờ bên cạnh PUBG Mobile và Lửa Chùa, anh em đã có thêm một sự lựa chọn mới là huyền thoại Call of Duty ngay trên chiếc điện thoại của mình. Nói chung thì Vinagame cũng đã làm rất tốt công việc Việt hóa lại tựa game này, mang đến cũng đầy đủ những tính năng mà bản quốc tế có. Cộng thêm sự khắc nghiệt không đâu bằng của server Việt Nam, anh em có thể yên tâm trải nghiệm cảm giác bị bọn giả lập mobile trên PC đi cho sấp mặt. Nếu là một gamer kỳ cựu thì cảm giác được điều khiển những tượng đài của Call of Duty như Ghost hay Captain Price ngay trên chiếc điện thoại của mình ắt hẳn rất là thú vị. Vậy còn các anh em nào chưa chơi qua Call of Duty thì sao? Hẳn là anh em cũng đang thắc mắc cái con nhân vật này có gì hay mà sao Vinagame lại bán đắt thế? Thế nên trong video này, Migame sẽ cùng anh em nhìn lại tiểu sử của những nhân vật huyền thoại này để coi hay ho như thế nào mà người ta phải vô game như vậy. Vào video thôi nào. Tính tới thời điểm hiện tại, Call of Duty Mobile bản quốc tế đã có gần 70 nhân vật. Hầu hết trong số đó là các nhân vật dành riêng cho phiên bản mobile, với tạo hình chung chung là một anh lính ngầu ngầu hoặc là cái skin xanh xanh, đỏ đỏ của một nhân vật nào đó. Những nhân vật này thì không được lấy từ các tựa game Call of Duty gốc nên cũng chả có tiểu sử gì đâu, chỉ đơn giản là mặc đồ đẹp nên bán đắt thôi. Còn dàn nhân vật Call of Duty chính gốc thì mới được 10 thôi. Đấy là không tính những quả skin màu mè như Ghost Tím Mộng Mơ hay Ghost Cowboy đâu nha. Còn ở bản Việt Nam thì hiện vẫn chưa có nhiều nhân vật bằng, chừng 1/2 so với bản quốc tế, với chỉ 4 nhân vật được lấy từ series Call of Duty là Price, Swap, Gas và Ghost. Migame sẽ đi vào cốt truyện của từng nhân vật này, bắt đầu với Captain Price nha. Đại úy John Price, hay còn được biết đến với mật danh Bravo 6, là một chiến sĩ bắn tỉa của lực lượng đặc nhiệm hàng không Anh Quốc. Về sau là thành viên sáng lập của đội đặc nhiệm 141. Ông là một trong những nhân vật chủ chốt của cả 3 phần Call of Duty Modern Warfare gốc. Còn đại úy Price trong Modern Warfare 2019 là một nhân vật hoàn toàn khác nên chúng ta sẽ không nói tới nha. Tài liệu cũ nhất được ghi nhận về sự có mặt của ông là trong chiến dịch ám sát tên trùm buôn lậu vũ khí Imar Zakhev của đặc nhiệm SAS năm 1996, 15 năm trước trong bối cảnh của phiên bản Call of Duty 4 Modern Warfare. Đại úy Price lúc bấy giờ còn là một trung úy trong trung đoàn đặc nhiệm số 22 của SAS và dưới sự chỉ huy của đại úy Mark Milan. Nhiệm vụ hoàn thành, cả Price và Mark Milan đều tin rằng họ đã ám sát thành công Imar Zakhev. Nhưng chúng ta đều biết đó không phải là sự thật. Zakhev vẫn còn sống khỏe và chỉ bị cụt mất cánh tay thôi. Sau một thời gian phục vụ trong SAS, ông được phong làm đại úy và kể từ đó gắn liền với cái tên Captain Price. Cũng trong khoảng thời gian này, ông được trao trách nhiệm dẫn dắt biệt đội Bravo Team của SAS dưới mật danh Bravo 6. Tại đây thì Price gặp mặt một trong những đồng đội trung thành nhất của mình là John Swap, Mark Travis. Trong Modern Warfare 1, nhiệm vụ chính của biệt đội SAS là truy lùng các phần tử dân tộc cực đoan, những kẻ đã gây ra vụ đảo chính ở Trung Đông, cũng như cho kích nổ quả bom hạt nhân khiến hơn 30.000 lính Mỹ thiệt mạng, và đứng đằng sau không ai khác chính là Zakhev. Price lập ra một kế hoạch tỉ mỉ nhằm bắt cóc Victor Zakhev và gây áp lực lên cha hắn. Tuy bị mai phục từ trước, nhưng Victor Zakhev vẫn vùng lên tháo chạy. Đến khi bị bao vây trên một sân thượng, hắn ta không bị muốn bắt làm con tin và đã tự kết liễu đời mình. Để trả thù cho con trai, Zakhev tuyên bố khi phóng đi 2 tòa tên lửa nhằm vào bờ đông nước Mỹ. Thời gian không còn nhiều, nhóm Price phải đột nhập vào phòng chỉ huy để vô hiệu hóa 2 quả tên lửa trước khi điều tệ hại nhất có thể xảy ra. Nỗ lực của cả nhóm đã thành công, tuy nhiên tất cả lại rơi vào hoàn cảnh éo le khi mà lực lượng phiến quân đang ập đến từ mọi hướng. Và rồi cuối cùng, tên trùm Zakhev cũng đã xuất đầu lộ diện với bộ mặt đắc thắng. Hắn ta từ từ xử tử lần lượt những người lính còn sống sót. Trong phút giây sinh tử, Price ném cho Swap khẩu súng và thế là đi đời tên trùm gian ác. Bravo Team dù tiêu diệt thành công Zakhev, nhưng tất cả các thành viên đều đã bỏ mạng. Duy chỉ có Swap và Price là sống sót. Ông gia nhập đội 141 và tiếp tục chiến đấu bên cạnh người đồng đội cũ Swap dưới sự chỉ đạo trực tiếp từ tướng Cephas.
Nhiệm vụ mới của cả nhóm là truy sát Vladimir Makarov, kẻ chủ mưu thực sự giật dây tất cả những sự kiện trong phiên bản trước. Trong chiến dịch Kingfish, đội 141 được giao nhiệm vụ truy tìm manh mối Makarov. Tuy nhiên khi đội 141 lấy được thông tin thì quân đội Nga đã xông tới và cả đội cố gắng chạy đến điểm tập kết. Nhưng do lính Nga quá đông nên Price đã ở lại quyết tử để đồng đội chạy thoát và được cho là đã hy sinh. Nhưng hóa ra, ông bị quân đội Nga bắt giữ và phải chịu quản thúc trong gần 5 năm tại nhà tù Gulag ở Nga. Cho đến khi được Swap và các thành viên của biệt đội Task Force 141 giải cứu trong Modern Warfare 2. Quay trở lại đội 141, Bryce không hề hay biết rằng chính tướng Shepard đã cấu kết với Makarov để gây ra một cuộc chiến tranh thế giới lần 3 giữa Nga và Mỹ, hòng trở thành một người hùng lãnh đạo quân đội Mỹ trong cuộc chiến. Bryce cố cảnh báo cho các thành viên khác của Task Force 141, nhưng đã quá trễ, cả đội bị tướng Shepard ra tay hạ sát. Quá tức giận trước sự việc này, Bryce và Swap buộc phải thỏa thuận với Makarov, cố thuyết phục họ sẽ tiêu diệt Shepard hộ ý vì kẻ thù của kẻ thù là bạn. Sau một cuộc truy đuổi kinh hoàng trên 2 chiếc cano, họ đã tiêu diệt được Shepard nhưng với một cái giá không hề nhỏ. Swap bị trọng thương rất nặng và nguy cơ không qua khỏi là rất cao. Họ được các thành viên còn lại của đội 141 giải cứu và trở về một căn cứ bí mật tại Ấn Độ để chữa trị. Tuy nhiên giờ đội 141 đã trở thành tội phạm quốc tế khi ra tay sát hại một vị tướng lĩnh cấp cao của quân đội Mỹ. Mối nguy thực sự Makarov thì vẫn còn đó. Bryce và Swap tổ chức một cuộc phục kích nhằm tiêu diệt y nhưng bất thành. Chính sự kiện này đã dẫn đến cái chết của Swap ngay sau đó. Nén đau đớn, Bryce tiếp tục tìm Yuri, người từng là chiến hữu thân cận nhất của Makarov. Bryce và Yuri lần ra dấu vết của Makarov tại một khách sạn ở Ả Rập. Họ tổ chức một chiến dịch càn quét lớn vào đây. Dù được trang bị 2 bộ áo giáp chống đạn You Guess Now, cả hai cũng đã phải rất khó khăn mới kết liễu được hắn ta. Yuri cũng đã hy sinh trong nhiệm vụ này. Câu chuyện về Captain Price và 3 phần Call of Duty Modern Warfare chính thức khép lại. Nhân vật tiếp theo là Swap Matavix. Trong Call of Duty Mobile Việt Nam, John Swap Matavix là một nhân vật cực hiếm và hiện đang là một phần thưởng trong cuộc thi Tôi là chiến binh Call of Duty Mobile. Đây chắc chắn là nhân vật mơ ước của tất cả anh em chơi Call of Duty Mobile rồi. Swap trở thành thành viên của SAS chính thức trước khi nội chiến Nga lần thứ 2 xảy ra. Khi đó anh mang hàm trung sĩ. Khi còn ở trại huấn luyện SAS, anh được Gas tập luyện cách sử dụng vũ khí và cách chiến đấu cận chiến. Sau đó anh được giới thiệu cho John Price và toàn đội Bravo. Anh được mọi người gọi là FNG, Fucking New Guys, vì anh là lính mới. It's the FNG, sir. Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment. Swap nhanh chóng chứng tỏ bản lĩnh của mình trong các nhiệm vụ và dần trở thành thành viên then chốt của đội Bravo. Chính anh là người đã bắn viên đạn quyết định kết liễu cuộc đời của tên trùm khủng bố Zakhev. Cuộc nội chiến ở Nga diễn ra căng thẳng hơn. Tướng Shepard quyết định thành lập một nhóm đặc biệt để có thể giải quyết bất kỳ nhiệm vụ nào trên thế giới, thay mặt cho nước Mỹ ra tay tiêu diệt bọn khủng bố. Và đó chính là lý do đội 141 được ra đời. Sau chiến dịch Kingfish, Swap trở thành chỉ huy biệt đội 141 trong khoảng thời gian không có Captain Price. Cùng với thiếu tá Simon Riley, Ghost và trung sĩ Gary Sanderson, Rust, anh lãnh đạo đội 141 trở thành nhóm bất khả chiến bại. Swap đan tụ với người thầy Price trong vụ đột kích vào nhà tù Gulag. Và điều đầu tiên anh làm sau khi gặp lại ông là trả lại khẩu súng mà Price đã trao cho anh để kết liễu Zakhev 5 năm trước. Cuộc điều tra về Makarov dẫn đến hai hướng khác nhau và đội 141 quyết định chia làm hai nhóm. Swap và Price lần theo dấu vết của một vụ rơi máy bay ở Afghanistan. Rust và Ghost xâm nhập vào hang ổ của Makarov ở vùng núi Caucasus.
Tuy nhiên Ross và Ghost đã bị tướng Shepard thủ tiêu và che giấu sự phản bội của hắn ta. Còn Price và Swap bị đội quân trung thành của Shepard là Shadow Company truy sát. Take the wheel! Aim for the ram! Makarov muốn mượn tay nhóm 141 để tiêu diệt con cáo già Shepard, nên hắn ta chỉ điểm căn cứ của Shepard cho Swap và Price. Tưởng chừng người chơi đã để sổng Shepard sau khi hắn ta lên được chiếc trực thăng. Tuy nhiên thật bất ngờ khi một phát đạn chính xác từ Price đã khiến cả ba cùng rơi xuống thác nước. Sau khi tỉnh lại, Swap mặc dù bị thương rất nặng nhưng vẫn quyết tâm giết chết tên tướng vô lương tâm. Trong một trường đoạn đầy hư cấu và xạo lịt, Swap mặc dù bị một con dao cắm thẳng vào ngực vẫn cố nén đau, rút dao và phóng ngay vào mắt tên tướng độc ác. Kẻ xấu đã bị đền tội, tuy nhiên Swap đang trong cơn thập tử nhất sinh. Với sự xuất hiện không hề đúng lúc hơn của ông Bụt Nikolai, Swap đã được đưa đi cấp cứu tại Ấn Độ. Tuy nhiên Makarov đã cho quân bám theo và quyết định tấn công tiêu diệt hai người lính cuối cùng của đội 141. Dù vậy Swap, Price, Nikolai cùng Yuri đã kiên cường chiến đấu và đào thoát thành công. Sau khi vết thương của Swap hồi phục đủ để chiến đấu, cả nhóm quyết định sẽ tiếp tục công việc đang dang dở của mình là thủ tiêu tên trùm khủng bố Makarov. Nhờ thông tin quý, báo từ đội Delta Force của Sedman, đội của Swap biết được Makarov đang họp với những cố vấn thân cận ở khách sạn Lusting ở thủ đô Praga, Cộng hòa Séc. Một kế hoạch được vạch ra, trong đó Price sẽ xâm nhập vào khách sạn, còn Yuri và Swap làm nhiệm vụ thanh toán gã cáo giả bằng súng bắn tỉa từ một tháp nhà thờ đối diện. Tuy nhiên Makarov đã chuẩn bị rất kỹ cho cuộc họp này. Hắn ta đã cài bom ở xung quanh và kế hoạch của Yuri và Swap đã bị bại lộ. Để tránh khỏi sức sát thương từ vụ nổ, Swap và Yuri buộc phải lao mình ra khỏi tháp nhà thờ. Thế nhưng cú rơi từ độ cao khá lớn đã đem đến hệ quả tai hại. Vết thương trên ngực Swap lại tái phát. Và bất chấp những nỗ lực của Price và Yuri đột phá vòng vây để đưa anh đến địa điểm an toàn, nhưng Swap cuối cùng cũng đã không thể qua khỏi. Dù vậy Swap cũng có thể yên nghỉ bởi Makarov cuối cùng cũng đã bị đền tội dưới tay của Captain Price. Nhân vật tiếp theo là Gas. Nói chung là anh này cũng là nhân vật phụ của phụ trong Modern Warfare 1 thôi, nên cũng không có gì đáng nói về Gas. Anh là thành viên của đội Bravo dưới quyền chỉ huy của Captain Price. Anh chiến đấu cùng với Price và Swap trong tất cả những nhiệm vụ của biệt đội Bravo, từ giải cứu Nikolai, bắt sống và tra khảo Assad, truy lùng Victor Sakhev và nhiệm vụ định mệnh, vô hiệu hóa 2 quả tên lửa hạt nhân. Đây là nhiệm vụ cuối cùng của Gas khi trong quá trình tẩu thoát và bị tay trùm Sakhev phục kích. Hắn ta lạnh lùng bắn thẳng vào đầu Gas trong lúc anh đang bảo vệ những người đồng đội của mình. Trong Call of Duty Mobile Việt Nam thì ngay từ ngày đầu tiên ra mắt, Gas đã nằm trong chuỗi sự kiện tặng miễn phí khi tích lũy đăng nhập từ 20 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5, nên là chắc chắn anh em vào cũng có chứ nhỉ. Tiếp đến, chúng ta đến với một nhân vật ngầu nhất của Call of Duty, chiến binh mang mặt nạ đầu lâu Ghost. Ghost tên thật là Simon Riley. Anh sinh ra ở Kafkas và lớn lên ở Manchester. Tuổi thơ của anh đầy những nỗi đau và ám ảnh vì người cha vô tâm của anh. Người cha của anh trong một cơn say thuốc đã cười đến chết. Sau vụ 11 tháng 9, anh gia nhập quân đội Anh. Sau những đợt tập huấn trong doanh trại, Riley đã chứng tỏ anh là một người lính giỏi, một chiến binh xuất sắc và anh đã được SAS để ý. Khi anh còn là quân nhân, anh được giao nhiệm vụ và tiêu diệt tay trùm buôn thuốc phiện Monen Roba. Khi chuẩn bị đột nhập vào sao huyệt của hắn, thì sĩ quan chỉ huy của Riley đã phản bội nhóm, khiến cho anh bị bắt. Riley bị tra tấn dã man nhằm moi thông tin, khiến anh trở nên điên loạn và mất trí. Riley giờ vô dụng, Monen Roba ra lệnh chôn sống anh. Nhân cơ hội này, Riley đã trốn thoát và trở về doanh trại. Sau khi anh xuất ngũ, anh trở về nhà và thấy hoàn cảnh của gia đình trở nên tồi tệ. Mẹ anh đi bước nữa với người khác.
em trai anh thì nghiện thuốc nặng. Khi biết được hoàn cảnh của Riley, sĩ quan trong quân đội đã ngỏ ý mời anh quay lại làm việc cho quân đội và trợ cấp cho gia đình, nhưng anh đã từ chối. Anh cũng tự hứa với bản thân mình rằng sẽ giúp gia đình vươn lên trong khoảng thời gian khó khăn này. Tuy nhiên, một biến cố lớn bất ngờ xảy ra. Người đồng đội năm xưa Kevin Sparks đã giết gia đình Riley. Sau khi tra hỏi mới biết, tay trùm thuốc phiện Roba đã ra lệnh cho Kevin Sparks giết gia đình Riley. Để trả thù, Riley lên đường săn lùng Roba, kết liễu hắn ta ngay tại nhà của hắn và phóng lửa đốt trụi căn nhà. Anh bước ra và gặp đại tướng Shepard và được tuyển vào Task Force 141, và câu chuyện của Ghost trong Modern Warfare 2 chính thức bắt đầu. Dưới mệnh lệnh của tướng Shepard, đội 141 đang lên đường truy tìm những chứng cớ về cuộc khủng bố tại sân bay Nga, và kẻ bị tình nghi số 1 tất nhiên là Makarov. Những manh mối đầu tiên dẫn nhóm đến Rio de Janeiro, nơi họ đã truy bắt thành công một tên trùm buôn lậu vũ khí. Tuy không thu được bằng chứng nào, nhưng đội 141 cũng có được một thông tin khá quan trọng. Kẻ thù số 1 của Makarov đang được giam giữ ở một nhà tù chính trị ở Gulag, Nga. Và anh em biết rồi đó, kẻ đấy chính là Captain Price. Giải cứu được Captain Price rồi, đội 141 dốc toàn lực truy tìm Makarov, dẫn đến nhiệm vụ thu hồi thông tin từ căn nhà của Makarov. Ghost chỉ huy biệt đội này, trong đó có cả Rust, nhân vật do chính anh em điều khiển. Cả đội phải bảo vệ dàn PC 300 triệu của streamer Makarov, đợi nó tải xuống những hoạt động liên quan đến hắn ta với tốc độ rùa bò. Nhiệm vụ hoàn tất, nhưng chỉ có Ghost và Rust lại còn sống sót để quay về điểm tập kết do Shepard chỉ định. Rust bị thương và ngã xuống, nhưng Ghost vẫn đỡ anh lên và cả hai cùng tiến về điểm tập kết. Tuy nhiên, sau khi vượt qua mưa bom bão đạn để đem theo thông tin về chiếc trực thăng cứu viện của tướng Shepard, thì thứ mà Rust và Ghost nhận được lại là 2 viên đạn cay đắng. Cả hai đều bị hỏa thiêu, trong khi bộ đàm của họ là tiếng của Price gọi điện thông báo về sự phản bội của Shepard lẫn với tiếng súng đạn. Đây chính là phút giây mà Mi-game hứa với lòng là sẽ giết bằng được cái tên cáo già xảo quyệt Shepard. Một lần nữa, RIP Ghost, anh đã hy sinh anh dũng mà lòng không nuốt trôi được sự lật lọng của chính người ngày xưa đã tuyển mộ mình. Hiện tại game thủ Call of Duty Mobile Việt Nam có thể dễ dàng nhận được nhân vật này khi mua Premium Pass Plus. Tuy nhiên Ghost chỉ xuất hiện duy nhất tại mùa này thôi, nên anh em tranh thủ mua nhanh kẻo hết nha. Ngoài những nhân vật đã ra mắt ở trên, thì sắp tới Call of Duty Mobile sẽ còn ra mắt thêm một số nhân vật lấy từ series Call of Duty gốc. Tiêu biểu là David Mason, nhân vật chính của Black Ops 2. Và cô nàng biệt kích Alexandra Catislo, biệt danh là Outrider, đến từ Black Ops 3. Đầu tiên là David Mason. Bên cạnh sự trở lại của nhân vật chính Black Ops 1 là Alex Mason, thì Black Ops 2 cũng giới thiệu một nhân vật mới là David Mason, con trai của Alex. David Mason được sinh ra từ cuộc hôn nhân giữa đặc vụ CIA Alex Mason và người vợ không xác định vào năm 1979 tại quê nhà Fairbanks, Alaska. Sau khi mẹ mất, tình cảm giữa David và cha anh là Alex trở nên xấu đi. Những biến cố xảy ra khi David chứng kiến cái chết của cha mình, và từ đó David được đồng đội của Alex là Út nuôi nấng. Nhờ vào những kinh nghiệm trong quá khứ và sự dạy dỗ khắc nghiệt của người cha, David tiếp nghiệp lính của cha mình và trở thành một quân nhân rất tài năng. Năm 1996, khi đó mới 17 tuổi, David gia nhập SEAL, lực lượng tinh nhuệ nhất của Hải quân ở Hoa Kỳ. Đến năm 2005, David trở thành tư lệnh SEAL của Hải quân với mật danh là Section. Nói sơ qua về bối cảnh của Black Ops 2 thì phần chơi của David diễn ra vào năm 2025, thời điểm cuộc chiến tranh lạnh lần thứ hai giữa các cường quốc trên thế kỷ 21 đang diễn ra. Và mấu chốt trong cốt truyện của phiên bản lần này đó là việc Trung Quốc đang dần dần vươn lên trở thành cường quốc mới, hùng mạnh về cả kinh tế lẫn quân sự, khi mà họ đã chiếm lĩnh được gần như toàn bộ trữ lượng đất hiếm, một nguồn tài nguyên thiết yếu để sản xuất các thiết bị và linh kiện điện tử trong công nghệ thông tin, y khoa, giao thông, hóa lọc dầu, luyện kim, quân sự và nhiều lĩnh vực khác. Điều đó đồng nghĩa với việc Trung Quốc sẽ là đối trọng của các quốc gia khác như Mỹ, và xung đột là điều không thể tránh khỏi. Và nhân vật cuối cùng mà Mi-game giới thiệu trong video lần này là cô nàng cực ngầu Alexandra Castillo.
Trước hết thì Alexandra không phải là nhân vật chính của Black Ops 3, cô chỉ là nhân vật đặc biệt xuất hiện trong phần chơi mạng của tựa game mà thôi. Dù vậy, Treyarch đã ưu ái cho cô nàng một tiểu sử riêng. Theo đó, Alexandra là một đứa trẻ đường phố mồ côi, lớn lên trong một khu ổ chuột nghèo đói. Tuổi thơ nghiệt ngã khiến cô luôn phải chiến đấu để sinh tồn. Cô dành nhiều thời gian để leo lên các mái nhà, ngắm nhìn dòng người dưới đường, quan sát và dự đoán cách họ di chuyển. Năm 18 tuổi, cô gia nhập quân đội Brazil và trở thành một phần của lực lượng đặc công quân đội Brazil. Bằng kỹ năng chiến đấu đặc biệt với cung tên và các vũ khí tầm xa, cô được biết đến với mật danh Outrider. Trong các nhiệm vụ trinh sát và ám sát, Outrider dễ dàng đột nhập vào chiến trường, truy tìm và tiêu diệt mục tiêu một cách hoàn hảo. Và đó cũng là một số tổng hợp của Mi Game về các nhân vật nổi tiếng của dòng game Call of Duty đã và sắp xuất hiện trong Call of Duty Mobile Việt Nam. Anh em thích nhân vật nào nhất nào? Đang có trong tay nhân vật nào rồi thì hãy chia sẻ cho Mi Game ở dưới phần bình luận nha. Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên ấn like, share cũng như subscribe cho kênh Mi Game. Và nếu các bạn muốn tụi mình phân tích cốt truyện của bất kỳ tựa game nào, đừng ngần ngại mà hãy để lại comment cho tụi mình biết nha. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.